Khi hoàng hôn buông xuống giữa phố phường thành phố Hồ Chí Minh, chúng ta nhìn thấy rằng không gian thật là tuyệt vời. Ai đã ghim vào những thân tre bao ký ức xót xa hơi mẹ, ai đã xô ngủ những dòng sông cùng êm á say về hướng đông. Con đã vẽ hình hai quê hương qua những khúc hát ru của mẹ. Còn bao nhiêu lời ru con vẫn chưa được nghe. Một vòng Việt Nam, một vòng của chiều dài văn hóa, lịch sử 4.000 năm dựng nước và giữ nước. Một vòng Việt Nam, một vòng từ Hà Giang đến Cà Mau. Một vòng Việt Nam, một vòng của tình yêu và sự đoàn kết để vượt qua mọi thương đau. Việt Nam quê hương ta đẹp lắm, mặc lửa khói say xeo tháng năm. Người Việt Nam xa nâu mắt đen, thảo thơm bất khuất như cần sen. Việt Nam ơi, quê hương ta ơi, biển lúa chín vàng thơm ngát trời, vòng tiếng ai hò vì như con đò à ơi. Dậy với tôi nào, sao với tôi nào, sao khắp một vòng Việt Nam. Come with me, with chapel of Việt Nam. Một vòng Việt Nam, chúng ta đi qua rất nhiều các tỉnh, từ Hà Giang, Cao Bằng, Yên Bái, Bắc Cạn, Điện Biên Phủ, Lai Châu, Tuyên Quang, Lạng Sơn, Phú Thọ, Hòa Bình, Hà Nội, Quảng Ninh, Hải Phòng, Phú Thọ, Hưng Yên, Hải Dương, Bắc Ninh, Bắc Giang, Hà Nam, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Vũng Tàu, Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Tây Ninh, Gia Lai, Kon Tum, Đắk Lắk, Đắk Nông, Đà Lạt, Lâm Đồng và về với Bình Phước. Xuống đó chúng ta miền Tây, nào là Tây Ninh, An Giang, Đồng Tháp, Kiên Giang, Bạc Liêu, rồi Vĩnh Long, Sóc Trăng và rất nhiều các tỉnh miền Tây nữa. Một vòng Việt Nam là một vòng của văn hóa và lịch sử 4.000 năm dựng nước và giữ nước. Hoàng hôn đã buông xuống rồi, thành phố Hồ Chí Minh đã về tối, 6 giờ tối, tức 18 giờ. Khung cảnh hết sức tuyệt đẹp. Đây là một cái khung cảnh tuyệt vời mà chúng ta nhìn thấy được. Mặt trời mọc ở hướng đông và lặn về hướng tây.